Quay toàn thấy dây điện luôn. Chỗ này toàn dây điện. Cái này là ấy ở quảng trường hả anh? Cái này nó bắn ở quảng trường à? Chỗ bảo tàng ấy. Cái chỗ bảo tàng có cái hồn đó. Cao nữa lên. Ui, ui. Ui. Như pháo ấy. Không phải là nó không bắn cao mà tại nhà mình thấp quá. Một màu đen đen. Biết cho chưa? Cái này nó phải bắn 15 phút nhỉ? Không, chắc khoảng 10 phút. Ui. Này anh chúc mừng năm mới ta đi. Này, chúc mừng năm mới đi. Chúc mừng năm mới đi. Chúc mừng năm mới mà đi. Hả? Chúc mừng tao không ngày lì xì à? Ồ thế chị phải lì xì em chứ tại sao em phải lì xì? Đứa tuổi hơn nữa phải mừng lì xì. Như nhau cả. Ước gì không vướng cái cây cột điện.